làm quen nhưng còn nghe ngài. Cô chê tôi nhà quê chân lắm tay bùng, nên bấy lâu nay chưa dám tỏ cùng cô tiếng nói của tim mình. Tội nghiệp ghê hôn, tôi thấy anh cũng thật thà chân chất, mời giọng hát câu hò thắm đượm tình quê. Tôi thấy yêu hơn cánh đồng lúa chín vàng mơ, yêu những dòng sông yêu lũy tre làng xanh thân. Cô vừa đẹp xinh lại hiền hòa dễ mến, tôi đã yêu rồi từ buổi gặp đầu tiên.